Xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã đến với chương trình Ai thông minh hơn học sinh vừa lên KVK chinh phạt. Và đây sẽ là series dành riêng cho những người mới vừa chân ướt chân ráo bước lên mùa chinh phạt với quá nhiều thay đổi mới trong trò chơi. Vậy, sự khác biệt đó là gì? Nó có quan trọng không? Các bạn cần biết gì ở giai đoạn này? Bắt đầu luôn thôi chứ còn chần chờ gì nữa. Cách đây 8 tháng, bọn mình đã làm một video như thế này. Tuy nhiên, ông trời thật biết chiều người. Đăng video được mấy hôm thì trò chơi thông báo thay đổi cơ chế pha lê, thay đổi luôn rất nhiều thứ. Cho nên là series này sẽ được tái khởi động để cho các bạn có một góc nhìn đầy đủ hơn. Đấy là nguyên nhân. Còn bây giờ bắt đầu với những ý chính của video này. Video này sẽ gồm 3 phần. Phần thứ nhất sẽ là những thuật ngữ mới lạ ở KVK chinh phạt. Phần thứ hai là những thay đổi cơ bản. Và phần thứ ba đó là bí mật sẽ được bật mí ở cuối video. Bạn sẽ được làm quen với một số thuật ngữ mới. Đầu tiên, KVK chinh phạt sẽ là từ chung dành cho KVK 4, 5, 6, 7 đến vô cực. Tức là hết KVK 3 thì bạn sẽ luôn ở KVK chinh phạt. Ít nhất thì hiện tại là như thế. Chứ sau này nhà phát hành có ra KVK chinh phục hay KVK thu phục gì hay không thì mình cũng không rõ. Ở KVK chinh phạt chúng ta sẽ có rất nhiều bản đồ để lựa chọn, như là anh hùng K, 8 phe xung đột, hay mới nhất là thần quyền phân tranh. Toàn cái tên nghe rất là nổ đúng không anh em? Mỗi bản đồ sẽ có một cách tiếp cận, cách thức chiến đấu khác nhau. Cái đấy mình sẽ làm rõ sau. Cơ mà khá chắc với những vương quốc vừa tiếp cận KVK chinh phạt, map anh hùng K sẽ gần như là map chinh phạt đầu tiên để anh em tiếp cận. Tại sao ư? Chắc có lẽ chúng ta sẽ dành một video riêng để nói về anh hùng K nhé. Tiếp theo đó là thuật ngữ về trại. Đây là thuật ngữ dành cho một hoặc là một nhóm vương quốc được bắt cặp chung với nhau và ở cùng một phần lãnh thổ. Hiểu một cách đơn giản, trại chính là các zone 4. Có điều thay vì chỉ một vương quốc ở zone 4 lúc khởi đầu KVK như 3 KVK đầu, thì ở mùa chinh phạt, mỗi trại có thể chứa từ 1 đến nhiều vương quốc, nhưng tổng sức mạnh của các trại sẽ là ngang ngang nhau. Dù có thể là số vương quốc mỗi trại là khác nhau. Ví dụ anh hùng K đi, chúng ta sẽ có 4 trại, thì trại hỏa sẽ có một vương quốc xít S chẳng hạn. Trại thổ có thể chứa 2 vương quốc xít A, trại phong có thể chứa 4 vương quốc xít B, nhưng mà tự chung lại, sức mạnh của những trại này là ngang ngang nhau. Việc ghép gặp các vương quốc sẽ tăng thêm tính chiến thuật trong việc thảo luận, bàn bạc để đưa ra các kế hoạch tác chiến hợp lý. Phối hợp với nhau không tốt thôi là có chuyện rồi. Có thể coi trại là một phiên bản nâng cấp hơn của vương quốc, to hơn, phức tạp hơn, đông người hơn và đương nhiên lắm game thủ hơn. Sau trại sẽ là liên hiệp. Liên hiệp ở đây là một nhóm các liên minh gộp lại với nhau. Kiểu trại là bản nâng cấp của vương quốc thì liên hiệp là bản nâng cấp của liên minh ấy. Các liên minh chính sẽ kết hợp với nhau để tạo ra liên hiệp. Lúc này bạn có thể bay lên lãnh thổ của thành viên trong liên hiệp, nhận quà nếu liên hiệp chiếm được bệ thờ, pháo đài hay là tham gia rally, nhồi phòng thủ các công trình trong liên hiệp. Nói chung là liên minh làm được gì thì liên hiệp có thể làm được y như thế, nhưng mà một level nó to hơn. Mỗi liên hiệp sẽ tăng dần số lượng các liên minh thành viên theo mốc thời gian nhất định trong biên niên sử. Như mốc này, tối đa sẽ có 5 liên minh con nhé. Đây sẽ là sơ đồ cho các bạn dễ hình dung. Bên này là vương quốc A, có 2 liên minh chính là U và T. Bên này là vương quốc B, có 2 liên minh chính là X và Y. Trại sẽ là trại của 2 vương quốc này kết hợp lại, và các liên minh sẽ kết hợp lại với nhau tạo thành liên hiệp. Ví dụ như là U và X sẽ là liên hiệp UX, T và Y sẽ là liên hiệp TI. Tất nhiên vẫn có những liên minh bé hơn, nhưng ví dụ như này cho ngắn gọn. Tiếp theo đó là pha lê. Pha lê là một dạng tài nguyên đặc biệt ở mùa chinh phạt. Mà nói tài nguyên thì các bạn có thể nghĩ đến như là lúa, gỗ, đá, vàng. Tuy nhiên, pha lê là một dạng tài nguyên đặc biệt hơn thế nhiều vì bạn không thể farm. Bạn có thể chỉ nhận được thêm pha lê thông qua các nhiệm vụ mỏ pha lê hoặc là đi kéo man dợ. Dĩ nhiên là còn một cách tối thượng đó là đô la thần trưởng. Vậy pha lê làm gì? Pha lê sẽ được dùng để nâng cấp một thuật ngữ khác, đó là công nghệ pha lê. Đây là một dạng công nghệ xuất hiện trong map KVK chinh phạt. Tương tự như công nghệ cá nhân của bạn, bạn sẽ nâng cấp chúng để nhận được thêm các chỉ số. Điểm khác nhau cơ bản của công nghệ pha lê là sẽ tập trung vào nhánh quân sự là chính, đặc biệt là khả năng tăng chỉ số tấn công, tăng sát thương, tăng năng lực đội quân và đặc biệt là tăng số lượng đạo quân tối đa mà bạn có thể mang ra on field. Thay vì 5 đạo quân tối đa thì con số đó sẽ là 7. Mà 7 đạo thì làm gì? Đi farm game bá cháy luôn chứ còn gì nữa. Tiếp theo đó là thành lũy. Đây là những địa điểm, công trình mới ở các bản đồ trong KVK chinh phạt, nơi cung cấp cho bạn một số nhiệm vụ để bạn tăng pha lê khi bạn hoàn thành nhiệm vụ đó và tăng tốc độ sản xuất của mỏ pha lê. Đầu tiên là cách tính seed ở vương quốc cũng trở nên khác bọt hơn so với KVK 1, 2, 3. Mình đã nói rất kỹ ở video cách tính seed này rồi, các bạn có thể xem lại. Ở đây mình sẽ tóm tắt một chút. Đó là ví dụ như ở KVK 1 hiện tại chỉ có 4 vương quốc được sắp xếp sẵn ở trong cụm. Tiếp theo KVK 2, việc tính power tính seed sẽ dựa vào một cụm 16 vương quốc chia thành 2 map KVK khác nhau. Đến KVK 3, con số này sẽ là 48 vương quốc
và KVK 4, con số này sẽ là rất nhiều vương quốc. Vì vậy bạn không thể tính toán trước được là bạn sẽ gặp đối thủ nào. Quan trọng nhất đó là pha lê và công nghệ pha lê. Đây là thay đổi quan trọng nhất của trò chơi. Dạng tài nguyên mới, công nghệ mới và rất nhiều điều thú vị xoay quanh vấn đề này. Mà quá nhiều thì phải làm gì nhỉ? Phải like và đăng ký kênh ngay để chờ đón video tiếp theo chứ nhỉ? Chúng mình sẽ dành riêng một video để nói về cái vấn đề này. Kiếm pha lê như nào, nâng cấp công nghệ pha lê ra sao. Chứ làm chung một video này thì loạn mất. Tiếp theo, quan trọng không kém, đó là rất nhiều chỉ huy mới được mở khóa. Khi mà KVK3 kết thúc, một bầu trời mới các chỉ huy tha hồ cho bạn lựa chọn. Bộ, kỵ, cung, lãnh đạo, mỗi loại thêm khoảng độ chục ông, từ to béo đến gầy còm, từ thổ dân châu Mỹ đến hoa lệ châu Âu, gì cái gì cũng có, nhiều cực kỳ. Nhưng mà các cụ bảo rồi, số lượng khó mà đi kèm với chất lượng. Cho nên là ở một tập nào đó trong tương lai, chúng mình sẽ tóm tắt thêm những list các chỉ huy mà bạn nên lên đầu tiên tại mùa chinh phạt. Mà nếu lâu quá thì hãy mở list video tổng quan các vị chỉ huy. Mình đã gợi ý đâu đó ở trong đống video này rồi, đảm bảo là chuẩn cơm mẹ nấu luôn. Sau đó sẽ là các thể loại vòng quay. Ngày xưa thì bạn mỏi mòn chờ đợi các vị chỉ huy yêu thích, kiểu lỡ ghét Phan Béo, mê cơ bắp của Alex thì phải đợi 2 tháng với 4 lượt vòng quay mới có. Thì lên chinh phạt bạn sẽ gặp vấn đề khác, đó là game đâu mà quay. Mỗi khi đến lượt, bạn sẽ được chọn các chỉ huy từ tận KVK2 cho đến thời điểm hiện tại. Tức là ở vòng quay bộ binh, bạn sẽ thấy đủ Alex ở KVK2, Quan Vũ, Harak, CPO ở mùa chinh phạt. Kỵ và cung cũng tương tự. Việc của bạn là kiếm thật nhiều game, chọn chỉ huy yêu thích và quay thôi. Quá dễ đúng không nào? Sự kiện thống đốc hùng mạnh nhất cũng tương tự như vậy. Không còn là 2 tháng mới có sự thay đổi như ngày xưa. Giờ đây, tương tự với vòng quay, bạn có thể tha hồ lựa chọn các chỉ huy yêu thích ở MGE. Và đương nhiên, cũng từ KVK2 cho đến hiện tại, đặc biệt là với những chỉ huy vừa ra mắt, sẽ có thời gian tại vị xuyên suốt 2 tháng với 4 kỳ MGE và 4 lần quay tướng. Tha hồ cho anh em tối đa nếu thích. Một chi tiết nho nhỏ nữa là vòng quay tượng vàng sẽ hoàn toàn biến mất nha. Đây là vòng quay mà các dân chơi hệ nào ít cực kỳ hào hứng. Với mốc đầu tiên là 10 vòng sẽ có 5 tượng vàng. Tiếc là nhà phát hành đã bung tay và thế là nó bay màu. Sau chỉ huy sẽ là trang bị. Ngoài những trang bị ở mùa KVK 123 trước đó, ta sẽ được update thêm những trang bị chinh phạt. Và đây là danh sách. Những món vũ khí này có bộ chỉ số cao hơn hẳn so với những trang bị trước đó. Tất nhiên, không có gì là ngon bổ rẻ. Đây chỉ có ngon bổ đắt thôi. Đi kèm với chỉ số cao là nguyên liệu cũng cao hơn cực kỳ nhiều. Tiếp theo đó là trang sức. Thêm nguyên dàn này, đương nhiên là có cái ngon cái dở. Ngon dở thế nào thì mời anh em xem hai video này nhé. Rất chuyên sâu luôn. Và những món ngon nào được mở khóa ở mùa chinh phạt, đa số đều đắt đỏ hơn về mặt nguyên liệu nha. Ngoài trạm dịch hay gọi là shop tư nhân thần bí, ta sẽ có một shop mới, đó là shop chinh phạt. Shop được mở ra ở mỗi KVK chinh phạt để anh em shopping mềm mỉ. Chúng ta có hai loại đơn vị tiền tệ ở shop này, đó là xu quý và xu chinh phạt. Xu quý bạn sẽ nhận được khi nâng cấp pha lê, cứ mỗi nâng cấp bạn sẽ nhận được xu quý, nhiều ít tùy từng công nghệ. Xu chinh phạt thì bạn sẽ nhận được thông qua các thành tựu thập tự chinh, không dễ để kiếm chúng đâu nha. Trong shop chinh phạt, đồ đạc ở đây bao gồm chủ đề thành phố huyền thoại ở các mùa KVK 1, 2, 3 và cái này ở mùa chinh phạt. Bản vẽ, trang bị chinh phạt, tượng vàng, nguyên liệu cam và cuối cùng là khung tên. Bên cạnh đó sẽ là minh văn. Bạn có thể mua khi kết thúc KVK. Mấy cái minh văn giới hạn này thì bạn cần cầm dích thì mới có thể mua được. Thêm một điểm khác biệt nữa, đó là khả năng hồi sinh quân đội cũng sẽ thay đổi một chút. Thay vì 30% như ở KVK 1, 2, 3, con số bây giờ sẽ là 50%. Bạn chết 1 triệu lính, bạn sẽ được hồi 500k quân ở cuối mùa. Tha hồ đốt lính nha. Có gì nữa không nhỉ? Đúng rồi, man dợ. Man dợ ở mùa chinh phạt là một thế lực. Recharge những ngày đầu khi mà chưa có tech pha lê thì khóc thét với lũ man dợ này. Không còn là những tên man dợ yếu đuối, thổi tí là bay như ở KVK trước nữa. Những dân chơi kéo man dợ chân ướt chân ráo lên KVK sẽ bị hơi giật mình vì độ trâu bò của đám man dợ này. Tương tự như vậy, pháo đài man dợ cũng mạnh không kém. Rally 1 triệu 5 T5 có khi còn toang trước dăm ba cái pháo đài này. Dĩ nhiên bạn sẽ dễ dàng phá hủy những pháo đài man dợ này hoặc là tiêu diệt những quân man dợ khi công nghệ pha lê của bạn được update thêm. Yên tâm đi nha. Còn cái nữa là bên cạnh độ trâu bò thì đánh man dợ hay là pháo đài sẽ tiêu tốn điểm hành động cao hơn bình thường nha. Mặc định sẽ là 80 với một con man dợ và 300 với một pháo đài man dợ. Nên là nếu có thích đua top KVK chinh phạt thì bạn cần chuẩn bị một lượng điểm hành động rất lớn đấy. Ngoài ra có một điểm khác biệt nho nhỏ ở KVK chinh phạt. Phần thưởng dành cho các thành tựu thập tự chinh sẽ thay vì nhiều tượng vàng như ở KVK 123 thì chuyển sang tặng nhiều nguyên liệu cam. Kiểu nhà phát hành bảo người chơi up tường thế đủ rồi, làm set trang bị huyền thoại full talent đi cho nó uy tín. Kiểu thế. Và đến với phần cuối cùng của video, một chuyên mục mới sẽ được xuất hiện ở cuối mỗi video. Mình tạm gọi là hỏi đi mà còn lên TV. Đây là nơi bọn mình sẽ lựa chọn những câu hỏi hay, khó, hiểm hóc hoặc đơn giản là vui vẻ để trả lời mọi người. Câu hỏi sẽ do các bạn đặt ra và bình luận ở dưới video, fanpage hay là group.
nên là anh em comment thật là xôm lên nha. Hôm nay chúng ta sẽ có những nhân vật may mắn nào đây. Đầu tiên là Chan Soi với câu hỏi về chỉ số tấn công liệu có bị đánh giá thấp trong meta đêm đỏ không, và so sánh giữa chỉ số tấn công và mọi thiệt hại. Đây là một câu hỏi rất khóc búa và vẫn gây tranh cãi khá nhiều, nên là trả lời suông 1-2 câu chắc không ổn đâu nhỉ. Có lẽ là mình nên làm một video riêng, nên là anh em nào có cùng câu hỏi thì like và sub kênh lên đi. Bọn mình đang mang lính ra test rồi, chuẩn bị có một video cực hot về vấn đề này. Không like không sub là không ra video đâu nha. Tiếp theo là bạn kẻ theo dõi với một câu hỏi hiểm hóc không kém. Anh chủ kênh có vợ con gì chưa? Nếu chưa thì liệu em có cơ hội không ạ? Hi hi. Thực ra thì câu hỏi này có 2 đáp án. Nếu em là gái chưa chồng, cú không có gai thì câu trả lời của anh là chưa. Còn nếu em là cú có gai ấy, thì anh có vợ con rồi nha. Anh em cần chú ý đến đoạn cuối nhá. Hi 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 là như thế nào? Mang dầu ăn đây nói chuyện em nhá. Một câu hỏi khác đến từ Khiêm Đình. Em không muốn hỏi gì, chỉ muốn xem em có đợi lên TV hay không. Đéo em nhá. Chắc thế thôi anh em ạ. Hôm nào lứng lên thì mình trả lời nhiều thêm. Mình đi tắm rửa nằm nghiêng ráo nước, đợi kẻ theo dõi đến hiến thân đây. Chào anh em nha. See ya.